Anh làm nghề gì? Thu nhập bao nhiêu? Làm công ăn lương à. Tháng cũng khá khá, được 7 triệu. 7 triệu hả? Ừ. 7 triệu á, bây giờ anh sống độc thân á, thì 7 triệu coi như cũng tạm đủ. Ừ. Nhưng mà mai mốt á, mình kết hôn á, thì có 7 triệu làm sao mà anh đủ nuôi em chứ. Anh nói nuôi em mình nào? Quê là quê chúng mình quê nhiều. Quê là quê chúng mình quê quá.